Bán doanh thu 10 tỷ một tháng thu. thế thì sẽ hiểu được là vì sao một người thất bại. Play to win, pay to win, trả tiền cho tôi thì win đó. Anh bán gì đấy? Em trả lời cũng thật thà, anh bán hàng. SEO là dựa trên cụm từ, tiêu đề là cái quan trọng nhất. Bán lại luôn, không có chuyện gồng lỗ. 3 triệu quảng cáo mà chưa hiệu quả thì cần nhớ điều này thôi. 1-2 tỷ ở đây là không có tiếc. Chào mừng các bạn đang theo dõi podcast Một Chai Trà Đá Hướng Dương, nơi những câu chuyện xoay quanh POD sẽ được vén màn, nơi mà hành trình từ zero đến hero sẽ được bật bí, sẽ lan tỏa những năng lượng tích cực đến cho mọi người. Và tôi là Nguyễn Bá Hiệp, host mới của podcast Một Chai Trà Đá Tiền Tỷ. Ê mọi người, Hiệp chỉ đùa thôi nhá. Đúng là ở đâu mà có Hiệp là ở đấy là vị trí phụ trách host của Một Chai là của mình là sẽ bị lấy mất. Bảo sao mà suốt ngày đi đến đâu cũng tự tin giới thiệu là giám đốc marketing của Một Chai. Vậy thì Hiệp ơi, ngày hôm nay thì rất là vui mừng khi được đón Hiệp đến với chương trình Một Chai podcast Trà Đá Hướng Dương ngày hôm nay. Và trước khi bắt đầu chương trình thì Hiệp có thể giới thiệu con một chút về mình để cho tất cả các anh em ở đây biết được không? Mình là Nguyễn Bá Hiệp, CEO của Zcom. Zcom mới đang là nhà cung cấp dịch vụ education của Amazon tại Việt Nam. Và Hiệp cũng đang giữ chức vụ là giám đốc của trung tâm hỗ trợ xúc tiến thương mại quốc tế trực thuộc Viện Công nghệ và Sức khỏe. Và rất vui có mặt ở đây cùng chị Hương trong cái series rất là tuyệt vời này. Trước khi bắt đầu câu chuyện thì hãy cùng nâng ly với Hiệp và Hương để bắt đầu số trà đá chính thức ngày hôm nay nhé. Vâng, và trở lại với podcast Một Chai Trà Đá Hướng Dương ngày hôm nay thì như chúng ta đã biết thì hôm nay chúng ta đón một vị khách mời rất là vui tính là bà Hiệp. Hiện giờ thì Hiệp đang rất nổi tiếng trong cộng đồng về bán hàng Amazon. Vậy thì Hiệp ơi, Hiệp có thể chia sẻ với tất cả các anh em ở đây về cái hành trình của mình khi mà đến với Amazon được không? Cái lý do nào khiến em lại chọn với việc là khởi nghiệp và gắn bó với việc bán hàng trên Amazon? Cái câu chuyện của em thì nó khá là dài. Biết là sách được chị Hương của mọi người ạ. Em xin phép vắn tắt cái câu chuyện của em. Đó là cái thời điểm mà em kinh doanh trong nước thì nó cũng gọi là khá thành công. Em kinh doanh gì ở trong nước? Chị cứ tưởng là em sẽ bắt đầu với cái sự nghiệp bán hàng kiểu xuyên biên giới luôn chứ hóa ra là có bán hàng trong nước luôn à? Đúng rồi, em bán hàng trong nước và thời điểm đỉnh điểm thì đợt điểm đấy có những doanh thu một tháng em đến 10 tỷ, 8 đến 10 tỷ trong nước. Wow. Em cũng khá nổi tiếng trong cái thời điểm dịch Covid. Và em cũng là một trong những cái người đầu tiên ở Việt Nam tạo ra một cái máy gọi là máy đính kính. Máy đính kính? Cái màn hình của điện thoại bằng xước mà em đánh nó hết sức luôn. Em học lỏm về công nghệ Trung Quốc và em mang cái công thức đấy, máy móc đấy lên Bách Khoa, lên người thầy giáo của em. Đầu tư hết khoảng 600 triệu cái máy đấy, ra một cái máy mà làm. Cũng may mắn là khởi nghiệp thành rồi đấy, khởi nghiệp lần thứ 2, thứ 3 đấy thành công, nên là nó thành công. Và thu hồi vốn sau khoảng 3-4 tháng thôi. Và nó lên rất là nhanh. Thì khi mà làm cái bán hàng đó và có một chút tiền. Hồi trẻ, ở đấy còn trẻ, 24 tuổi, 23 tuổi. Wow. 24 tuổi mà kiếm 10 tỷ một năm là hơi bị hot đấy nha. Bán doanh thu 10 tỷ một tháng. Một tháng. Thực ra là trước đấy là đã kiếm được tiền rồi. Nhưng mà thời điểm đấy là thời điểm đỉnh điểm của Covid 2019, bắt đầu Covid ập đến và là thời điểm mà em kiếm được khá là nhiều tiền. Thì hồi bé thì nhà em thì ở Hà Giang, nhà Hiệp ở Hà Giang mọi người ạ. Thì bác ở dưới Hà Nội này, bác xuống cái đưa đi chơi. Thì hơi choáng ngợp với Hà Nội này, nghĩa là tiêu tiền, kiếm tiền sướng quá, chơi sướng quá. Thì mới bảo bố mẹ là mẹ ơi, lớn lên con nhất định con phải về Hà Nội kiếm tiền. Thì con em về Hà Giang tiêu mẹ, Hà Nội kiếm tiền, Hà Giang tiêu ít tiền hơn. Đó. Bé mà đã có kiểu đam mê với tiền rồi đúng không? Tôi nói với mẹ từ hồi còn rất là bé, mẹ vẫn nhắc đi nhắc lại. Nhưng mà cái gì cũng có giá, nhưng mà bắt đầu thì có những cái biến cố nó ập đến liên tục trong vòng khoảng gần 1 năm trời về việc bán hàng. Và khi biến cố đó xảy ra thì Hiệp nhận thấy rằng là Hiệp không còn hạnh phúc khi mà kiếm tiền ở Hà Nội đem về quê tiêu nữa. Và Hiệp nghĩ đến là phải kiếm tiền ở nước ngoài đem về Việt Nam, hoặc là kiếm tiền từ Đông Nam Á, tóm lại là kiếm tiền từ nước tiền đô, tiền sinh, tiền gì đấy đem về Việt Nam. Và lúc đó thì Hiệp mà có những người bạn đã làm MMO, làm Amazon ở Huế. Đó là những team POD rất là lớn ở Huế. Rồi Hiệp mót men tìm hiểu về Amazon, tìm hiểu về eBay, tìm hiểu về các sàn khác và tìm hiểu về lịch sử của Amazon. Và rất là bất ngờ khi mà Amazon vượt qua bong bóng.com rất là nhanh trong năm 2000 ấy, rất là nhanh và phát triển cứ lên dần bền vững. Và Hiệp chọn Amazon và Hiệp nhận thấy rằng năm 2020 Hiệp đã nhận thấy rằng là nếu mà mình làm sàn trong nước thì sẽ không chạy đua kịp với Trung Quốc. Bởi bản chất Hiệp đã làm iPhone, làm việc người Trung Quốc rất là lâu. Từ năm 2014 2016 đã bắt đầu làm người Trung Quốc rồi. Và khởi nghiệp với Amazon đó là về POD mọi người. Thì bán VOD đầu tiên hả? Bán VOD đầu tiên.
Thời đấy thì thực sự là không biết trademark là gì, không biết copyright là gì, tôi chỉ biết list lên ra đơn và đi fulfill. Đó, trong năm đầu tiên thì cuối năm 2019 đến năm 2020 là Hiệp khởi nghiệp với Beauty. Và khởi nghiệp vào mọi người, nó thắng suốt ở những trước đấy thì tự tin xông lên và thất bại. Thất bại luôn với Beauty. Thất bại với Beauty à? Đúng rồi, và thất bại thì Hiệp cũng dừng lại khoảng thời gian. Sau đó thì bắt đầu mới đi học về FBA và kết quả cũng giống như Beauty. Là cũng thất bại đúng không? Cũng thất bại luôn. Hồi đấy lúc mới chuyển sang FBA Amazon là em bán cái gì? Em bán rồi, em bán là em cứ thấy cái gì là bán hay là em bán này. Em bán cứ lên trên đấy thấy người ta bán cái gì là mình bán cái đấy đúng không? Là giống như hiểu là hồi đấy là không biết marketing là gì. Đó, không biết một tí gì về chuyên ngành cả. Và gần như cảm giác như mình vào rừng, mình lạc đường trong đấy, mình cứ đi dò, mình lạc trong đấy. Trong những cái thất bại đấy có một cây thành công. Mình nghĩ là mình đúng. Mình nghĩ đúng. Đấy, nghĩ là tìm được chân lý đấy rồi đúng không? Chân lý đúng rồi, mình làm năm 2020 năm 2022 cứ như thế trải qua liên tục. Và những cây thành công, những cây thất bại thì đã bồi đắp lên nghiệp. Và khi mà mình thất bại thì hồi đấy thì có một cái tư duy đó là gì? Nếu mà thành công thì không cần ghi lại. Nhưng mà tất cả những cái gì fail, thất bại thì phải nốt lại bằng mind map. Hiệp có một cái mind map từ đúng năm 2020, 2021 đến thời điểm bây giờ. Ghi lại toàn bộ quá trình làm về Amazon, nghiên cứu như thế nào, làm rồi đâu. Và sau khi mà fail ấy, bắt đầu Hiệp mình hỏng không ổn rồi. Thế là mình học về marketing, học về Amazon của Trung Quốc, học về Amazon ở trên Udemy của Mỹ, tất cả những khóa học ở trên Udemy về Amazon học hết, không thiếu một khóa gì cả. Đó, và học cả SEO của Google, với Amazon Google giống nhau mà. Đúng rồi. Thế là đến năm 2022 bắt đầu mới thành công. Bắt đầu 2022. Đúng rồi. Đốt, mình không nhớ rõ lắm nhưng đốt rất nhiều tiền. Và thành công xong rồi lấy cái thành công đấy như nhân bản mô hình và lại gãy. Đúng rồi, mang cái mô hình thành công đấy, nghĩa là mô hình thành công đấy nó chỉ khoảng cái bản vẽ rất là nhỏ thôi, 4-5 người thôi. Nhưng mình nhân bản lên hệ số to hơn. Thì lại gãy. Đó. Cái win đấy thì nó có đem tiền về, mình tự tin mình lại làm những cái khác nó to hơn rất là nhiều mà nó không hiệu quả. Đó, và mình nhận thấy một cái điều là nếu mình tiếp tục như này thì chắc chắn là mình sẽ hết tiền. Đúng rồi. Mình ngồi lại, mình gọi là thiền đi. Gọi là thiền đi, không phải, nghĩa là mình bị một cái khoảng tầm gần 2 tháng mình bị không biết làm gì, mông lung, mất định hướng, mông lung. Bởi vì là tại sao tôi vẫn làm thành công, cái này lại thất bại. Nó cứ thế. Đúng rồi, chắc chắn đây là cũng là một cái tình trạng chung của rất là nhiều anh em đấy. Tức là win mà không hiểu vì sao mình win. Đúng rồi. Nên là khi mà scale lên thì không hiểu tại sao lại gãy. Đúng rồi đó. Xong bắt đầu mông lung và định hướng là thế không biết làm như thế nào mới đúng không? Và cũng không hiểu sao lại tự nhiên là vào đi vẽ đu. Không hề có ý định đào tạo bất cứ gì cả, không hề định. Tự dưng có duyên thôi đúng không? Đúng rồi, nghĩa là hồi đấy cũng vẫn nhớ như có một bạn cũng lâu rồi, bạn ấy đến mình hay post những bài viết Facebook cá nhân trên cộng đồng, bạn ấy đến hỏi học. Ok, mình dạy mình không lấy tiền gì cả. Và cứ thế giới thiệu nhau. Này là khi mà mình làm thành công ấy, mình dạy mình không lấy tiền. Cho 5 người giỏi nhất ở những mảng trong nước. Đó, câu chuyện này bây giờ và những cái 5 cái anh đấy thì đang có 2 anh đang là cổ đông của các dự án. Đó, dạy cho 2 anh đấy bảo là em cam kết với anh sẽ thành công. Làm bàn đạp. Đó, và dạy cho anh đấy thành công ở ngay cây đầu tiên. Và hơi choáng ngợp là khi mà anh ấy đến học ấy, thì ngày đầu tiên thì con GLC đón đi ăn, hôm sau thì Range Rover đón đi ăn. Đó. Rất là giàu đúng không? Rất là giàu trong nước và rất có tầm ảnh hưởng. Hồi đấy là mình cũng khá là thương ngây. Đó là gì? Anh đến công ty em cho anh xem doanh thu, cho anh xem lợi nhuận của em đang làm. Mình không hiểu là phải che đi nó sẽ tốt hơn đấy. Đúng không? Không hiểu, không biết, cái thực sự là không biết. Sau đấy là một chuỗi cái ảnh hưởng liên tục. Ví dụ như tại sao chị ảnh hưởng? Bởi vì là em có nhiều brand ấy. Em có 3 brand thì một brand bị lộ. Một bị lộ do mình sâu đúng không? Sâu anh ấy thì không hiểu là do lộ là do lúc đi dạy mình vô tình dùng Hello bị lộ hay là vì sao mà cái brand lộ đấy bị đánh chết. Cái đánh 2 lần, đánh chết. Đó. Liên tục vào thả, liên tục cái việc đầu tiên mà bị đó là vào trong listing đổi thông tin sang Sextoy, mất index toàn bộ từ khóa trong vòng khoảng gần 1 tháng, và khiến ranking kinh tụt toàn bộ, rồi liên tục bị thả review 1 sao lẫn fake 1 sao khiến cho cái không lên được top từ khóa, nó không chạy cáo, nó không lên được, và lỗ và hàng tồn rất là nhiều. Và khi đó thì sau đấy thì
cái team đấy, cái team mà em dạy họ ấy, họ làm quá tốt, họ làm quá tốt. Và thì lúc đấy em đã xin Amazon làm đối tác về làm dịch vụ hình ảnh rồi, đó, dịch vụ hình ảnh rồi. Rồi thì hồi đấy có làm việc với một bạn, chắc là bạn Thế Nam của BD ấy, bạn ấy có hỏi là có muốn làm việc lớn hơn không, có muốn em dạy, có muốn đi dạy Amazon không, vân vân. Đó, thế là Hiệp cũng nộp lên BD của Amazon về Edu. Và BD tôi bảo ok, Hiệp hãy cho tôi 5 cây gì gần nhất của Hiệp làm thành công ở trên Amazon, hay xem feedback của cộng đồng, một feedback. Và Amazon duyệt rất là chặt chẽ. Đúng rồi, với hệ thống của Amazon thì chắc chắn là sẽ rất là chặt, đặc biệt là liên quan đến Edu ấy, là xem xét rất là kỹ luôn đó. Đúng rồi, và ngay cái sau buổi đấy khoảng mấy ngày là có một meeting với cả Amazon ở Hà Nội, và một cả team bay Sài Gòn ra để gặp nữa. Và cũng biết là rất may mắn là cũng được duyệt Edu luôn. Được duyệt luôn. Duyệt Edu luôn. Uy tín đấy. Trước đấy là đã dạy rất lâu rồi, dạy khoảng là 1 năm rưỡi rồi, dạy 1 năm rưỡi rồi, có những cây thành công rồi thì Hiệp lấy những cây đấy để đưa cho Amazon. Đấy là một cái hành trình cứ thất bại rồi thành công liên tục. Và đến như bây giờ thì ngoài những team bán hàng của Hiệp thì có rất là nhiều team, rất là nhiều anh em làm cùng các dự án, các job. Và Hiệp đi theo hướng đó là why hết, làm sạch. Nên là việc mở rộng team khá là dễ đúng không? Vậy bây giờ là Hiệp có thể chia sẻ luôn là hiện giờ cái Zcom đang đi theo cái mô hình như thế nào không? Tức là vừa tự bán hàng này, vừa dạy à? Zcom của Hiệp thì nó gọi là semi, nó là bán, nó là nửa Edu nửa bán hàng. Hiệp không mở lớp, sẽ không mở lớp. Zcom đăng ký với Amazon là Zcom Education là về Edu. Còn các công ty bán hàng của Hiệp thì là các nhánh khác không liên quan đến Zcom lắm. Đó, nhưng mà từ Edu đấy thì Hiệp lọc ra được những cái team, những cái doanh nghiệp mình gọi là có nguồn lực. Nguồn lực đây chưa chắc phải là tiền, nguồn lực con người. Đó, thì thường những team đấy sẽ được kiểm duyệt qua một vòng, đó là 1 năm khi mình dạy rồi doanh số họ tốt rồi, hoặc là năm trước họ tự làm doanh số tốt rồi thì Hiệp sẽ join cổ phần vào để phát triển lên. Đó, thì hiện tại đang đi theo hướng như thế, nghĩa là vừa Edu. Tức là mình sẽ coaching với các team một đúng không? Đúng rồi. Sau đó dựa vào những cái sau mà khi dạy họ thì cũng sẽ nhìn ra được cái tiềm lực của các nhóm đấy như thế nào, về nhân sự này, về con người các thứ, cảm thấy là ok thì mình sẽ cổ phần với họ vào những cái dự án, đúng không? Chị nghĩ đây là một cái hướng đi mà rất là bền đấy. Và kiểu mình có thể nhân rộng được nó lên ấy, và có thể tận dụng được nguồn lực của rất là nhiều team khác nhau. Đó, thì mình chỉ việc là đến một cái giai đoạn mà trải qua cái việc mà đi gieo hạt đi, gọi là đi gieo hạt đi, thì lúc mà hái quả thì sẽ là hái rất nhiều quả đấy Hiệp nha. Thực sự là Hiệp chỉ giỏi chuyên môn. Hiệp nghiên cứu chuyên sâu rất là nhiều về marketing, về bán hàng, về Amazon, về thuật toán vân vân. Nhưng mà Hiệp lại không giỏi về quản trị. Không giỏi quản trị. Thì lúc đấy mà không giỏi quản trị chính là mình scale đâu gãy đấy. Nó quản trị mà. Thế là đang tính trong đầu bảo hay là tôi đi xin thử việc một công ty ở đó thật lớn thì xem họ quản trị như nào. Thế ấy có hai hướng như thế. Thế và thay vì như thế thì Hiệp có những cái người bạn xung quanh ấy, rất là các anh của các CEO công ty rất lớn, thì ông bảo là đây làm như này. Đó, các cái truyền kiểu kinh nghiệm các thứ luôn cho mình, cổ phần vào xem mà tao làm cái này và học quản trị. Ok, thì Hiệp sẽ đi theo hướng là mentor, là chuyên gia. Đó, và xem mọi người quản trị như nào, xem chia các team như nào, rồi chia các dự án như nào, và học quản trị luôn. Tức là em đã chia sẻ cái quá trình cái quá trình đến với Amazon đi, chị thấy rất là nhiều thăng trầm đúng không? Có thành công này, có thất bại các thứ. Vậy thì bây giờ em có thể chia sẻ với mọi người một chút là trong cả quá trình bán hàng Amazon đấy thì theo em thì đâu là nguyên nhân mà có thể khiến mọi người bị gãy khi bán hàng Amazon? Nói thất bại thì Hiệp đang chạy với chương trình gọi là Amazon chữa lành. Em một phút dành cho quảng cáo nhá. Đây không phải quảng cáo, mà chữa như thế thì sẽ hiểu được là vì sao mọi người thất bại. Bởi vì mình thất bại đấy là cách đây rất lâu rồi, nghĩa là nó biến động mà. Thì nhận thấy một cái điều là gần như mọi người làm fail ở trên Amazon, gần như đến 9% ấy. Mọi người chả hiểu cái gì. Mình có thể bán được, có thể người A copy của người B ra bán tốt nên bán, hoặc là học lỏm một tí này nên bán. Mình không hiểu cái gì cả, mình cứ bán. Không hiểu bản chất. Không hiểu bản chất, đúng rồi. Đó, thì thất bại thôi. Có những người thất bại thì sửa được, sửa một chút về listing, sửa chút hình ảnh, về quảng cáo là lại thành công bởi vì sản phẩm chất lượng. Nhưng có những người lại đem cái hàng gọi là hàng thanh lý Việt Nam mà lại bán. Tôi muốn xả hàng, tôi xả hàng đi. Bán ở Việt Nam ế quá thì mang đó thì rời cứu. Thì còn tổng kết lại thì Hiệp thấy thất bại đa phần là mọi người thiếu kiến thức. Thiếu kiến thức. Đó, mọi người bị FOMO. Phải nói thật, sự thật là Việt Nam đi theo hướng MMO nhiều hơn là hướng business.
Làm thay vì làm bài bản thì phải cố gắng kiếm tiền thật nhanh ở trên online. Đây là cái điều mà phải nhìn thấy. Và phần đa là những cái team làm thành công MNO thành công ở Amazon lúc trước ấy đã có một công thức sẵn. Người đi trước họ làm thành công, họ bày nhau làm nhanh. Nhưng mà như thế nó sẽ không bền. Nó có thể bán checkmark hay gì đó vân mà bị fail. Và khi mà thuật toán thay đổi hay là cái hành vi mua hàng nó khác đi thì người làm theo hướng chuẩn chỉ business thì không làm được. Hồi xưa thì có thể là play to win, gọi là list hàng lên là bán được đúng không? Đúng rồi. Ngày xưa thì nó dễ hơn, chị nhớ là các anh em kể là khoảng tầm 5 năm trước đây ấy, là việc bán hàng nó khá là dễ nha. Tức là cứ list hàng lên là có đơn thôi. Thì bây giờ có cạnh tranh hơn rồi. Bây giờ cạnh tranh hơn rất là nhiều. Thế các anh em kêu khó sốt rồi. Có thể là pay to win. Trả tiền cho tôi thì win đó. Quy hết, tất cả đều quy hết là bởi vì mình thiếu hiểu biết về cái nền tảng. Đúng không? Tức là nếu mà bản thân là mình nắm được cái cốt lõi của bản chất vấn đề, cốt lõi của cái nền tảng Amazon, hiểu sâu về nó, về cái thuật toán của nó thế nào, thì kể cả khi mà nó biến động đi chăng nữa thì mình vẫn có thể adapt được đúng không? Có thể thay đổi được để có thể phù hợp được đấy. Bây giờ chúng ta nói đến thành công đi, bí kíp thành công đi. Chị nghĩ là kiểu mình sẽ chia sẻ cái bí kíp thành công theo từng cái quy trình của việc bán hàng Amazon đi. Từ việc là đầu tiên thì chúng ta sẽ đi từ tìm sản phẩm đúng không? Cái câu gọi là câu hỏi triệu đô là bán gì để win. Rất nhiều người mình gọi là rất buồn cười. Comment story hay là nhắn tin, anh bán gì đấy? Kiểu hỏi rất hồn nhiên. Anh bán gì đấy? Anh bán triệu đô. Em trả lời cũng thật thà, anh bán hàng. Thì khi mà Hiệp làm ấy, hồi đầu tiên cũng giống như chị Hương ấy, bán gì? Chỉ quan tâm bán một sản phẩm đó thôi. Tư duy như thế, nó bị nối mòn. Và sao mà mình bán cái cốc này có thể thành công này, chén thành công này, nhưng mà bán ra cái khay này fail thì fail. Đấy đúng không? Thì hồi xưa bởi vì là nghĩ là tôi bán cái gì thôi. Nhưng mà khi mà Hiệp nghiên cứu đến dựa trên cái dòng Hiệp viết ấy, là Hiệp nghiên cứu thay vì nghiên cứu một sản phẩm, nghiên cứu cả một cái nick, cả một cái nick, hoặc nghiên cứu cả một cái dòng sản phẩm để xem là tại sao nó bán được, tại sao không bán được. Hồi xưa test thì test một sản phẩm, nhưng mà khi mà mình hiểu ra là cái vấn đề thì mình sẽ test nhiều nick khác nhau với nhiều dòng sản phẩm khác nhau. Nó ví như dòng về gọi là về ấm chén thì test một cái chén chẳng hạn, dòng về decor thì test một cái khay, nó dòng về beauty thì test cái áo chẳng hạn. Mình sẽ cố gắng test được nhiều dòng nhất trong khoảng thời gian ngắn nhất để đưa ra những cái quy trình tốt nhất. Nghĩa là khi mà Hiệp build một cái con store, một con sản phẩm quá to thì con đấy lúc đầu đem về lợi nhuận rất lớn chưa nha, build lên rất là lớn đó, nhưng mà sau đó nó chết mới là gãy to. Nếu bạn là một con cá mập thì chắc chắn bạn sẽ bị những con cá mập khác cắn, và bạn sẽ bị những con cá con rỉa đến chết thì thôi đúng không? Thì vậy làm sao? Thì thay vì là Hiệp làm một con cá mập, Hiệp sẽ là một đàn cá con. Đó chính là nghiên cứu nhiều nick đúng không? Nhiều nick mà trong nick có nhiều dòng sản phẩm. Và mình sẽ thay vì là build một con rất là to, một con lên vài trăm đơn một ngày, thì mình sẽ build nhiều con lên, mỗi con vài chục đơn đúng không? Hoặc là vài đơn lên vài trăm đơn, vài nghìn đơn kiểu đấy. Sẽ không bị ai để ý đúng không? Thì khi mình làm một đàn cá con thì sao? Thì cá mập có ăn thịt mình cũng chỉ mất một chút thôi đúng không? Và những đàn cá con khác thấy mình thì cũng là đàn cá con với nhau, không cắn nhau nữa. Đó tư duy. Tiếp tục đấy học một cái tư duy nữa mà phải nói là cái tư duy này chính là cái tư duy khai mở doanh nghiệp thành công hơn nữa. Đó chính là cái 4 vị thế của doanh nghiệp khi mà kinh doanh ở trên Amazon. Thì nó sẽ chia thành là người dẫn đầu, kẻ thách thức, người theo sau và người đi đường ngách. Thì người dẫn đầu và kẻ thách thức thì nó sẽ chiếm 40 cộng 30 là 70% thị phần. Thì hồi đầu mới kinh doanh ấy, Hiệp luôn luôn là kẻ thách thức. Đi theo cái để có thể cạnh tranh được với cái thằng mà to nhất đúng không? Đúng rồi. Chọn nhu cầu cao, cạnh tranh thấp. Đó. Thì nhu cầu cao là sẽ có những thằng dẫn đầu nó đánh đi rồi. Đúng rồi. Cạnh tranh thấp là tao đánh nhau với thằng kia. Đấy, đánh nhau với nó. Đấy. Và nó bị gãy đấy. Đó. Thì Hiệp không làm như thế nữa. Hiệp chọn làm người theo sau. Nghĩa là đi theo người dẫn đầu cái thức và không cạnh tranh với họ. Và làm người đi đường ngách, nên là sẽ chọn ra một cái phân khúc ngách đủ lớn để đem về lợi nhuận nhưng đủ nhỏ để các ông lớn bỏ qua. Và nó bổ trợ chính là cái tư duy đàn cá con đấy. Đàn cá con đấy đúng không? Đấy là cái đấy. Thế là đấy là cái bổ trợ cho Hiệp để Hiệp làm các dự án gần như là thành công đến 80-90% hết các dự án của Hiệp. Mà 9 trên 10 con là hơi bị khủng đấy à? Đấy là hơi khủng khủng. Cái tổ đó còn nó chỉ là 100% đúng không? Mọi người nhớ nhá. Đấy thì đấy là cách của Hiệp làm. Như là cũng có đây một cái lời chia sẻ với mọi người là
chúng ta đừng nên FOMO theo volume, đừng nên FOMO theo doanh thu. Nó đừng nhìn lên doanh thu to, volume to rồi để lao vào. Nhưng mà thực ra chị cũng thấy hơi khó nhá, làm thế nào để xác định được là nó đủ lớn, tức là volume thị trường nó đủ lớn để mình join vào và cũng đủ nhỏ để các ông lớn bỏ qua. Ví dụ cái mức như nào? Okay, ví dụ đi. Phải ví dụ thực tế thì mình mới dễ hiểu được hơn á. Ok, ví dụ đi, ví dụ như mọi người bán cái đồ gia dụng đây. Thì bây giờ chúng ta bán cái thìa inox. Thì theo mọi người, theo chị là thìa inox nó có cạnh tranh không? Có volume có to? Có. Đúng. Nhà nào mà chả cần đúng không? Yes. Thế thì cái thìa đó, nếu mà mình bán cái thìa inox ấy, nó sẽ chính trở thành là cái thách thức. Cái thách thức đúng không? Vì lại các ông đối đầu với người dẫn đầu đúng không? Đúng. Đấy, nó là nhu cầu cao. Thế bây giờ làm thế nào, tư duy như nào để chọn được đi đường ngách, đúng không? Chọn người theo sau. Thì mọi người nghĩ đơn giản thôi. Chúng ta có thể chọn được một cái thìa bằng gỗ ăn caramel buổi sáng chẳng hạn. Đi với các ngành nhỏ hơn đúng không? Đúng rồi. Nghĩa là thìa đấy, thìa bằng gỗ như người ăn chay chẳng hạn. Đấy, thì cũng là cái thìa nhưng cái thìa gỗ. Thì người ăn chay, nên là một tiệm khách hàng nó đủ bé. Thì cái thìa gỗ người ăn chay đấy, cái ông ăn thìa inox cũng sẽ không đánh vào. Ông không đánh vào luôn. Đó thì khi mà mình làm vua cái thìa gỗ người ăn chay nữa thì mình có thể spend thêm cái thìa đấy vào cái ngách kia để tăng doanh thu lên một chút. POD cũng làm thế được. Tại vì thực ra POD cũng hay đánh vào ngách nhiều mà đúng không? Các anh em hay chọn nick. Nói đến POD chắc chắn là mọi người sẽ nghĩ ngay đến cái việc là chọn nick rồi. Đúng rồi. Đánh một cái nick cụ thể. Tiếp với POD thì em có cái case nào về POD mà kiểu cũng đi vào ngách như này mà hiệu quả không? Có luôn. Thì Hiệp sẽ chuyển đổi từ POD thành POD FBA. Hiệp có hai team triển khai mô hình POD FBA. Đúng rồi. Em sẽ chuyển đổi tất cả những sản phẩm nào thành FBA được. Để Seller của Mới Trai bây giờ cũng đang đi theo hướng đấy, tức là anh em là kiểu bán POD dạng FBA luôn. Đúng rồi. Để cho Amazon tự làm cho mình. Đúng rồi. Thì mình sẽ kiểu không lo lắng gì đến kiểu là ship hàng chậm hay là gì mình nữa. sẽ tạo được lợi thế cạnh tranh luôn. Nếu mà bán POD mà đi FBA thì nó lại bị hạn chế một chút là liên quan đến vấn đề design chẳng hạn. Tại vì không biết là cái design đấy thì nó có thắng hay không các thứ ấy. Ví dụ mình đi nhiều thì nhỡ lỗ thì sao ấy. Rất là nhiều anh em bằng POD mà muốn chuyển sang FBA đều đang bị mắc ở cái vấn đề đấy. Đúng rồi, đấy là cái vấn mấu chốt. Và thì có công thức để không bị thế. Có thể bật mí một chút cho anh em ở đây được không? Một chút thôi. Ok. Thì quy tắc đầu tiên đó là không chọn những sản phẩm có sai số. Không chọn những sản phẩm có sai số. Có nhiều sai số. Nhiều sai số. Còn 2-3 thì ok đúng không? Ok, đấy. Cái thứ hai đó là cái bước rất quan trọng mà bước này Hiệp đưa vào trong tất cả các mô hình, gọi là test market. Test market. Đúng rồi, đó. Test market là gì? Nó là bỏ ra một cái số tiền nhỏ trong thời gian ngắn nhất để đo lường được nhiều thông số nhất. Đó. Thì thay vì tôi tập trung vào một mẫu, tôi có thể làm hàng trăm mẫu trên hàng trăm cái sản phẩm đi cùng một lúc, nhưng mỗi mẫu đó tôi chỉ đi 10 cho đến 30 cái rồi sản phẩm thôi. Tại sao là 10-30? Thì con số đấy là con số dễ để clear hàng. Và Amazon rất hay nhá. Amazon có một tính năng gọi là vai. Vai mới update cái đây khoảng nửa năm, đó là vai 2. Nghĩa là mình sẽ được tặng đi 2 sản phẩm. 2 sản phẩm để người ta review cho mình đúng không? Đúng rồi. Thế là thì tự nhiên tôi có vai, tôi có sản phẩm tôi review. Đấy, thì cái review đây đánh giá được luôn là cái sản phẩm mình nó có hiệu, nó kiểu ok hay không đúng rồi, nó có một đúng phần cái insight khách hàng không? Đúng rồi, thì mình ví dụ mình đi 30 sản phẩm ấy, mình chạy vai mình còn 28. Còn lại là mình lên S, mình đo lường đó, và sản phẩm nào mà tồn kho quá 6 tháng thì mình clear luôn. Một, hạ giá kịch sàn để bán, hai là thanh lý bởi Amazon luôn. Đúng rồi, thì sẽ không bị lo lắng về hàng tồn nữa. Đó, và sản phẩm nào mình gọi là sản phẩm win đi thì mình sẽ đi vài trăm vào để đấy. Đó là cách, nhưng là mình sẽ không tối ưu logistics ở thời điểm đầu. Mình chỉ tối ưu cái thời gian thôi. Đúng không? Test market là thế mà. Đó, nên rất là nhiều mọi người là tối ưu logistics, phải đi đường C, đi đường E-Cargo khá là lâu xong sang nó không bán được. Mất rất là nhiều thời gian đúng không? Đúng rồi. Hoặc là testing bằng ấy trước, FBM trước. Đó, nhưng mà Hiệp thì không cần test FBM, gần như là mình quá hiểu insight ngách rồi. Đúng rồi. Là em đi luôn đúng không? Đi luôn. Nhưng mà thực ra với các em mới bắt đầu thì nên thử test FBM trước. Rồi ví dụ cái mẫu nào win thì mình scale lên bán FBA. Bây giờ nhiều anh em đang đi theo kiểu đấy. Tức là anh em test một chút với FBM trước, thấy mẫu nào win thì anh em đi FBA cái mẫu đấy vào cuối năm. Đúng rồi. Để ăn thôi. Nhưng mà mọi người ơi, đừng quên là với chính sách fulfill FBA của Mới Trai thì sẽ hỗ trợ cho anh em rất là nhiều trong cái việc test theo cái quy trình mà Hiệp vừa giới thiệu. Bởi vì trong mỗi cái lô mà đi FBA ấy, thì Mới Trai không hề giới hạn cái số lượng design đâu, và anh em có thể đi bất cứ bao nhiêu design trong cùng một lô cũng được, nên là sẽ rất là phù hợp với cái cách test mà Hiệp đang chia sẻ với mọi người. Mọi người hãy nhớ là gì?
bỏ ra một cái số tiền nhỏ nhất trong khoảng thời gian ngắn nhất để đo lường được nhiều thông số nhất. Đấy là test market. FBA hay là PUD, FBA nó đều như thế. Thì tiếp theo là sẽ đến bước listing nhỉ? Đúng không? Thế thì có cái bí kíp nào listing mà hiệu quả cho anh em không? Cái này phải chia sẻ với anh em là hồi xưa anh em là play to win, nhưng mà play to win theo kiểu là ông A dạy ông B dạy ông C D nó tam sao thất bại. Mọi người không hiểu bản chất của vấn đề. Ví dụ như Hiệp hồi xưa bán beauty check mark bán gọi là bán Taylor Swift đi đúng không? Thì sẽ là sensor rồi sẽ là Taylor Swift ETT để sửa cho bot không hiểu ấy. Đấy, kiểu đấy. Nhưng vẫn bán được. Bởi vì nó không có cạnh tranh, hoặc là thời điểm Amazon chắc là nó thả. Chắc là thả. Rồi ok. Thì không hiểu thế nào là SEO, không hiểu thế nào tập toán của Amazon. Đúng rồi. Mình cứ bán được là bán thôi. Đúng rồi, nó khi bắt đầu làm chuyên sâu hơn, mình học cái khóa của Amazon nước ngoài và học một khóa SEO Google. Hóa ra mình hiểu nó là SEO là dựa trên cụm từ. Đó, rồi tiêu đề là cái quan trọng nhất. Rồi đến bullet point, rồi đến search term, rồi đến content A cộng. Vân vân. Khi hiểu điều đó ra rồi thì Hiệp đã đưa ra công thức để làm SEO Amazon. Công thức ấy dựa trên được những cái bài học trước đấy của mọi người và testing, test ăn luôn. Hóa ra nó là như vậy. Thì nói đơn giản như này thôi này, những cái cụm từ khóa chính xác nào mà khách hàng đúng insight nó do họ mua hàng, họ dễ mua hàng thì hãy để ở đầu tiêu đề. Và những từ khóa nào thuộc ngành hàng đấy mà có volume tìm kiếm rất là to thì để ở nửa cuối tiêu đề. Và để 1/2 của nửa cuối đấy để những cái từ khóa trending. Ma giờ đây, pha giờ đây, gif for ma giờ, gif for pha giờ để cuối. Thì đấy là cách SEO. Và luôn nhớ là gì? SEO chính xác cụm từ. Hết. Mọi người muốn bán một cái áo t-shirt có in hình yêu mẹ áo vừa qua mặt đây đúng không? Đúng rồi. Thì mọi người hãy dùng các công cụ của Helium. Mọi người tìm những cái từ khóa long tail dựa theo cấu trúc mà khách hàng nó dễ mua hàng. Đấy, thì mình có thể ví dụ đó là I love mom t-shirt chẳng hạn. I love mom t-shirt. T-shirt thì nó đang mua cái áo là tôi yêu mẹ đúng không? Thì mọi người hãy để I love mom t-shirt ở đầu tiêu đề. Và mọi người tìm tiếp những cái cụm từ gần như thế, khách hàng cũng yêu mẹ, có bảo I very love mom chẳng hạn. Đấy, hoặc là I very love mom hoodie chẳng hạn để tiếp theo. Và hãy để 2 đến 3 cụm như thế ở đầu. Vậy là người có 100 ký tự rồi. Sau đó mọi người hãy để những cái từ như kiểu là fashion này, hoodie, t-shirt này, sweatshirt này, để những cái từ như kiểu là ma giờ đây, pha giờ đây ở đằng cuối. Thì vẫn phải để những cái từ volume to, tuy nó không mua hàng nhưng giúp mình reach đến được nhiều tệp hơn. I love mom t-shirt không có S và I love mom t-shirt có S là hai cái SEO hoàn toàn khác nhau. Muốn SEO hai từ đấy phải viết cả hai cụm từ ra. Là áo Hawaii chẳng hạn, thì thay vì là content cộng tôi nói lại là áo Hawaii tôi có màu gì, hình gì, size bao nhiêu bán cho ai, thì hãy kể câu chuyện đó là mùa hè đến. Mùa hè đến có một người con gái đang muốn đi biển và nghĩ về người cha của mình, nghĩ người cha của mình và cô ấy nghĩ là nếu mặc cái áo này cùng cái cha nó sẽ rất tuyệt vời chẳng không? Và ấy kể câu chuyện như thế. Rồi hình ảnh hai người bố với con mặc cái áo đấy và đi biển nhau rất là vui đúng không? Đúng rồi, gia đình. Đúng rồi. Tóm lại nó sẽ có phần insight khách hàng liên quan đến nhân khẩu học, tâm lý học trong cái câu chuyện đấy và giúp cho khách hàng nhìn thấy đây chính tôi. Họ cảm thấy mình ở trong đấy. Đúng rồi. Viết câu chuyện như nào thì mọi người rất là dễ, mọi người lên GPT-4 rất là nhiều. Nhưng đây là mình ví dụ, nghĩa là chúng ta hãy cố gắng cho khách hàng nhìn thấy chân dung khách hàng ở trong cái sản phẩm của mình. Có rất nhiều cái cách nhiều cách để kể cái câu chuyện này đúng không? Có thể kể câu chuyện về khách hàng, có thể kể câu chuyện về chính bản thân brand của mình đúng không? Đó, thì khách hàng nó sẽ thu hút hơn. Đó là cách mà em đang làm. Ok, và nó đang rất thành công đúng không ạ? Và đang 9 trên 10 dự án là thành công mà. 9 trên 10 sản phẩm của một dự án này thành công. Thì bán lại luôn. Bán phát lại luôn. Không có chuyện gồng lỗ. Còn MBA là testing lãi luôn. Bao lâu thì biết là lãi? Thì bán đâu lãi đấy luôn. Chạy ad. Ok, lại quay lại bài toán mô típ. Nghĩa là chúng ta đã quá quen với việc chạy quảng cáo từ khóa. Ủa thế không phải là chạy Amazon là quảng cáo từ khóa à? Thì ai cũng nghĩ thế. Ồ, chị cũng nghĩ thế thật. Yes, đó, chúng ta luôn như thế. Thì ví dụ đơn giản như này, mọi người chạy quảng cáo trên Amazon nó có 4 quảng cáo: Spawn Product, đúng rồi, Spawn Brand, Spawn Display và Spawn TV. TV mới. Thì mọi người quá quen Spawn Product, trong đó quảng cáo từ khóa. Đúng rồi. Thì em ví dụ cho chị Hương này, bây giờ tất cả mọi người đều đi xe máy ở ngoài đường, thì đường tắc hay không tắc? Tắc, đúng không? Bây giờ chị em mình thông minh hơn một tí. Đi việc khác à? Mình không đi trong một đường chính nữa, mình vào ngõ mình đi một cách mình đi có tắc không? Thì không tắc. Thì đó là như vậy.
Nên là quá nhiều người chạy quảng cáo spawn product và trong đó có spawn về keyword thì khiến giá thầu nó tăng lên. Đúng rồi, cái bid nó bị cao. Bid được cao. Rồi khiến chuyển đổi thấp hơn. Và lỗ. Chúng ta sẽ quảng cáo spawn khác đúng không? Đúng rồi, chúng ta sẽ quảng cáo spawn brand, quảng cáo spawn display. Đó. Nhưng mà mọi người hay bị kiểu là gì? Ui vào brand nó lằng nhằng mà tôi không hiểu gì. Đúng rồi, nó phức tạp quá là thôi bỏ qua đấy. Cứ chạy keyword cho nó kiểu quen như thế rồi ấy. Thấy nó lãi hoặc là nó cứ thế chạy. Đó, nhưng mà người không hiểu bản chất. Đúng không? Đúng rồi, launching thì làm như thế nào, test launching làm như nào, là scale làm như thế nào, hoặc là testing lên rừng như thế nào. Thì Hiệp có vài cái key đây để mọi người có thể làm được tất cả cam quảng cáo, kể cả không hiểu về nó. Đây là nếu mà anh em đang bán Amazon ấy thì nghe được cái podcast này nhá. Đang chạy quảng cáo mà chưa hiệu quả thì cần nhớ điều này thôi. Đó là gì? Tất cả các cam quảng cáo của Amazon, từ spawn product đến spawn brand, display, nó đều có hai cấu trúc là auto và manual. Đúng rồi. Auto và manual tách nhau ra, xong. Không chạy auto và manual chung nhau. Bởi vì spawn brand có thể chạy auto manual chung nhau. Tất cả những cái cam nào có search term khác nhau thì tách nhau ra, không để chung nhau. Ví dụ như cam chạy cam từ khóa exact, phrase, broad, nó có search term khác nhau thì phải tách ra. Cam quảng cáo auto có close, loop, substitute cũng phải tách nhau ra. Tách ra, đó là giải quyết được hai vấn đề rồi. Tiếp tục, khi mọi người chạy quảng cáo mà tất cả những cam nào mọi người không hiểu về nó, tách nhiên nó rồi nhá, thì hãy dành cho nó từ 10 đến 20% của cái ngân sách quảng cáo của mình để mình làm, mình testing nó. Và luôn nhớ cái từ như này, chạy quảng cáo thì có hai cách chạy, rùa bò và thỏ chạy. Thỏ chạy là gì? Là chạy phải nhanh. Nhưng mà sao? Thỏ thì sao? Chắc. Ẩu. Thỏ thì ẩu. Nhanh và ẩu. Rùa bò là gì? Chậm và chắc. Yes. Thì khi chúng ta testing cứ rùa bò, chậm và chắc. Giả sử mà mọi người chạy cái từ khóa cái chén này bằng tư duy thỏ chạy, người set list rất là cao, 1,5 đô thì mà mọi người chạy trong một ngày hết cái từ này, cắn hết tiền 10 click ra một đơn, làm người hết 15 đô để ra được cái cốc này. Mà dù mình lãi 7 đô, âm 8 đô đúng không? Ok. Đấy là thỏ. Một ngày chạy hết luôn. Ok, áp dụng rồi sao? Tôi để bit 0,3 đô. Tôi để đấy, chưa cắn, ngày mai tăng lên 0,35, chưa cắn, ngày kia tăng lên 0,4, bắt đầu có hiển thị và cắn. Thế nó cắn được cái từ cái chén này đúng không? Thì mình biết là 10 click làm đơn đúng không? Thì là 0,4 nhân đến 10 là 4 đô ra một đơn, nhưng mà mất một tuần mà cắn hết. Đúng rồi. Vừa mà chậm mà chắc mà hóa ra tôi lãi được 5 đô, 4 đô rồi. Đấy là rùa bò. Hãy cố gắng testing bằng phương pháp rùa bò khi mọi người chưa hiểu về campaign đấy, chưa hiểu về nó. Khi mọi người hiểu rồi mới có thể thỏ kết hợp với rùa. Ok, đã xong đến các bước là tìm sản phẩm này, listing này, chạy ad rồi. Ok, bây giờ đến ad ra đơn đi. Bây giờ ra đơn rồi đi. Thì vận hành như thế nào? Bình thường bây giờ là mô hình của em thì là một cái mô hình, một cái dự án đấy ấy, thì là khoảng cần bao nhiêu người trong một cái team đấy để có thể vận hành được một dự án bán FBA? Một dự án để bán được nếu mà đủ thì là 3 người. Là một về marketing, một về ad và một về design. Nhưng design thì mọi người có thể bỏ qua, outsource. Outsource luôn. Còn 2. Đúng rồi, còn 2. Marketing và ad thì có thể là một. Có thể ghép lại được. Đúng rồi. Nhưng kinh nghiệp thì sẽ là như thế. Full task rồi đấy. Còn thì lúc đó lại là nếu mà Amazon một người có thể làm được. Chắc là chỉ một người thôi đúng không? Căng, đúng rồi, phải làm về marketing, tự làm việc, tự nghiên cứu phát triển sản phẩm, tự làm việc nhà cung cấp, tự chạy ad, hình ảnh có thể thuê ngoài hoặc tự làm luôn trên Canva. Đó. Có thể làm được đấy. Có thể làm được. Wow. Như thế tức là kiểu tối ưu là cả một cái hệ thống như thế mà chỉ còn có một người nó có thể làm được rồi đúng không? Nhưng nó rất là khó, nó nghĩa là đến cái level. Nhưng mà các bạn ấy phải rất là giỏi. Đúng không? Có nhiều kỹ năng, vừa viết content này, vừa biết tiếng Anh đâu, viết tôi thoải mái mà. Nói chung là từ lúc mà có sự xuất hiện của AI là mọi thứ nó sẽ đơn giản hơn rất là nhiều đúng không? Đúng rồi. Kể cả về design. Đúng rồi. Nếu mà tính theo đơn trên ngày của một cái bạn chạy ấy, thì một bạn ấy có thể quản lý khoảng 300 đơn một ngày. FBA. Wow. Còn bán trung bình thì khoảng
50-60 đơn. Vì bây giờ là với cái việc mà cạnh tranh quá nhiều như bây giờ và mọi người đều đang cố gắng là tiết kiệm chi phí nhất có thể từ cái việc là sourcing sản phẩm, giá làm sao cho tốt nhất này, rồi tối ưu tiền ads, thì cái tối ưu chi phí vận hành cũng là một việc rất là quan trọng. Và cái việc mà tối ưu nhân sự để cho một cái nhân sự mà có thể đảm nhận được nhiều cái vai trò trong một cái dự án thì cũng là một cái gợi ý để cho các anh em có thể thử với cái mô hình của mình. Cái này Hiệp học được của một cái anh nào đó, người Sinh hay người Mỹ gì đấy. Anh ấy nói trong một cái khóa học trên lúc Hiệp học ở trên em học Udemy ấy, cái gì mà tôi không giỏi thì tôi sourcing nó. Sourcing, thuê. Tôi outsource nó luôn. Đó. Chị cũng có quan điểm như thế đấy, cái gì không giỏi thuê luôn. Để chuyên gia làm. Đúng rồi. Tiết kiệm được rất nhiều thứ. Để chúng ta làm cái gì cho nó giỏi. Mình có biết được rằng là cái dự án đấy sẽ lãi hay lỗ ngay từ trước khi bắt đầu không? Và cái kiểm soát chi phí như nào để đảm bảo là cái dự án của mình có lãi? Bài học xương máu. Bác xương máu à? Khi mà dự án đầu thành công, mình không tính toán P&L, mình gọi vốn, dự án tiếp theo và gãy. Đó, thì hồi đấy chưa có quy trình test market thì em đưa ra, và trong test market đấy thì em đã đưa ra được là cái dự tính P&L là bao nhiêu và so sánh với thực tế sau khi test xong. Tức là trước khi bắt đầu một cái dự án thì em sẽ có một cái P&L giả định đã. Đúng rồi. Đúng không? Và sau đó test xong thì mình có một cái P&L thực tế và so sánh để biết được đi hay không đi. Đó, và vì em là dân chuyên toán nên em hệ thống hóa mọi thứ nó thành công thức. Ví dụ như vế trái lớn bằng vế phải, nó màu xanh đi hàng, màu đỏ âm thì bỏ. Và test market xong cũng tiếp tục vế trái lớn bằng vế phải và lớn như hơn bằng cái số tôi đã đưa ra thì đi tiếp. Đơn giản vậy thôi, không quá phức tạp. Và xây dựng P&L ở trên Amazon đối với em sẽ không gồng lỗ các dự án. Hồi xưa gồng lỗ fail, em sẽ không gồng lỗ mà bán đâu phải lãi đấy. Nhưng giả dụ đi có một cái dự án mà nó hơi đen một tí đi, là hơi lỗ, thì lúc đấy thì em sẽ giải quyết những cái hàng tồn đấy như thế nào? Đấy chính là câu chuyện mà em kể đấy, biến cố đấy. Thì đây câu chuyện số máu của em tồn phải tiền tỷ hàng tồn mà không thể bán trên Amazon được. Cứ bán càng lỗ và bán không thu tiền được. Nhiều lý do, không phải là bán không thu tiền được mọi người. Thì làm như nào? Thì ngay thời điểm quay podcast này đã và đang vẫn phải làm. Đó chính là dùng nguồn lực ở bên ngoài để bán hàng đấy, không ở trên Amazon nữa. Đó, thì Hiệp có những cái đối tác của các những dự án Amazon, thì Hiệp đem giá trị của mình cho Amazon cho họ, thì họ sẽ đem giá trị của họ ở những cái kênh của họ đang bán về Hiệp. Đó, thì có thể đẩy ở TikTok, đẩy ở Walmart, đẩy ở eBay và đưa ra kho ngoài để họ làm, và đưa ra cơ chế cắt lỗ rất sâu cho họ để thu được tiền về. Còn những cái dự án ở trên Amazon sau khi có quy trình test market như em nói thì gần như là không lo về hàng tồn, gần như không lo. Nếu có tồn thì bị một sao đúng không? Đao giá xuống thấp nhất là hết. Tức là nếu mà nghĩa là sẽ quy tắc là gì? Không để tồn kho quá 6 tháng. Nguyên tắc 6 tháng là không được là cắt lỗ luôn. Đúng không? Hiệp có thể chia sẻ một chút là về những cái hiện giờ là Hiệp đang cổ đông vào khoảng mấy dự án, có khoảng bao nhiêu anh em đang tham gia vào cái dự án của Hiệp được không? Nếu mà các dự án lớn thì một tuần có 7 ngày thì 6 trên 7 dự án tham gia. Bởi vì là mình họp mà. Mỗi tuần họp với một dự án, một buổi 2 tiếng thì quãng 6 ngày là Full hết đấy. Full hết, còn một ngày thì ở vợ con gia đình. Đấy. Sắp xếp rất hợp lý á. Đúng rồi, còn những cái dự án theo kiểu nó không lớn, theo kiểu gọi là cổ phần, gọi là danh dự ấy, thì khá là nhiều. Đó, đặc biệt là local brand, Hiệp đều roi tối thiểu là 10-20% cái cổ phần dự án đấy. Nghĩa là ông học của tôi đúng không? Tôi roi vào cổ phần vào đấy, thì tôi với ông cùng happy, cùng nhau làm, cùng có tiền. Chứ không phải là tôi dậy sau tôi đuổi ông đấy thế. Ông bán lãi, tôi mới có tiền, kiểu như thế. Đó là cách của em là, và những cái bạn nhân sự của em thì đang cố gắng, đang đến cái bước mà em chuyển giao dần các dự án cho bạn nhân sự. Nghĩa là quy trình của em làm gì là phải tự làm tất cả các mọi việc, từ việc nhỏ nhất, từ việc nhà việc cung cấp, tối ưu SEO, quảng cáo, tự làm tất cả mọi thứ thành quy trình rồi mới dạy lại, chứ không dạy luôn không làm. Và Hiệp ơi, để trước khi chúng ta kết thúc buổi podcast Mời Chàng Trai Đại Hướng Dương ngày hôm nay thì Hiệp có thể dành một cái lời chia sẻ, một cái lời chúc dành cho tất cả các anh em seller đang theo dõi cái buổi podcast ngày hôm nay được không? Chúng ta hãy cùng nhau xây dựng các thương hiệu Việt mà được vươn tầm quốc tế mọi người. Bởi vì thương hiệu là một loại tài sản rất lớn. Đó, mọi người có thể bán ngày hôm nay lãi 100 đô, 200 đô, 1000 đô, nhưng nếu mọi người không xây dựng branding, không xây dựng thương hiệu thì sau này nó không có giá trị.
long term. Đúng rồi. Nhưng ví dụ hôm nay mình bán lãi được 50 đô, 100 đô, nhưng sau cái công ty đấy, tài sản branding đấy của mình triệu đô, tỷ đô thì sao? Thì đó là cách chúng ta hãy cố gắng làm cùng nhau xây dựng một cái thương hiệu mà vươn tầm quốc tế. Vâng, và xin cảm ơn những lời chúc rất là thực tế tới từ Hiệp, đúng không ạ? Bà Hiệp, một vị khách mời rất là vui tính và với những chia sẻ rất là sâu sắc của anh trong cái buổi podcast Mời Chai Trà Đời Hướng Dương ngày hôm nay. Và một lần nữa thì thay mặt Mời Chai xin được gửi lời cảm ơn tới Hiệp vì đã bớt chút thời gian để có mặt ở đây uống trà đá chém gió cùng với Mời Chai và chia sẻ những cái kinh nghiệm rất là quý báu dành cho tất cả em seller. Và xin được nhận cái lời chúc của Hiệp tới tất cả anh seller và chúc các anh em là trong thời gian sắp tới sẽ xây dựng được cho mình những cái thương hiệu riêng. Và cuối cùng thì xin chào và hẹn gặp lại.